500 anh em đang đi ra ruộng nha anh em. Chỉ là một thân cây. Rồi, đây là cái tay vịn. Quá nguy hiểm luôn. Đây, cầu khỉ đặc trưng. Cái đoạn này là đẩy qua nhẹ nhàng thôi. Năm nay kéo qua hơi vắt một tí. Bước chân ra ruộng các bạn, xình lầy, rất là vui. Thì đón xem thử là cái giếng này đặt từ tối hôm qua tới giờ thì có cá không nha. Wow. Yeah, quá trời quá đất luôn. Giờ 500 anh em đang tập trung để đi bắt chuột các bạn ạ. Không khí đang rất là căng thẳng, ai cũng gần như là nín thở theo con chuột ở trong hang đó các bạn. Trời mưa các bạn, kiến bắt đầu động này, nó làm cho những mô đất này đi, chúng tôi đi bị nó cắn quá trời luôn. Rồi thay vì đi spa đắp bùn thì người em của chúng ta đã chơi luôn là tắm bùn tại chỗ ruộng nha. Trời mưa rất là to các bạn. Chúng tôi đang di chuyển trở về. Rất là vui khi về miền Tây lội nước nổi mà còn được tắm mưa nữa các bạn. Mưa to lắm nha. Hai chị đang làm cá các bạn. Diễm Hương đang hái rau diếp cá này. Diếp cá là món gì Diễm Hương? Dạ chiên cá mình quấn diếp cá. Mùi khơi bếp, trên bếp là đang thịt trâu hầm này các bạn. Đây chị Chính đang kho xào cái rắn hầm xả nha các bạn. Cá lòng tông, lát nữa là món chiên bột nha các bạn. Sau đó mình cuốn với lá rau vườn, ngon quá. Xin chào các bạn đến với Phượt TV. Và hôm nay anh em đang đi ra ngoài ruộng để kiếm ít ốc, ít cua, ít cá cũng như là săn bắt chuột nha, SBC nha các bạn. Săn bắt chuột thôi, không phải săn bắt cướp đâu. Đây là cây cù nèo này các bạn. Lúc trưa mình có ăn lẩu ngon lắm luôn. 500 anh em đang đi ra ruộng nha anh em. Các anh em nào ở gần đây ra phụ một tay đi tác hang chuột nào. Rồi, anh em bị đi qua cầu khỉ nha anh em. Đoạn này anh em đang đi qua cầu khỉ, ngoài kia là ruộng rồi. Rồi. Đây cầu khỉ đặc trưng của miền Tây các bạn. Mời các bạn qua cầu khỉ nào. Con không bám được vào cái này nữa. Nó thấp nó không bám được. Đi không được đâu mà nó không đi được. Một thử thách đầu tiên của quá trình đi ra ruộng ngày hôm nay đó là qua cầu khỉ. Rồi, chỉ là một thân cây. Rồi, đây là cái tay vịn. Quá nguy hiểm luôn. Rồi, lên. Thử thách, thử thách. Có vượt qua được hay không? Quên quay nó gửi về cho bố nó coi. Rồi dữ. Trời chốt nhiều người ba. Ở nhà đi câu cá không? Ngày bố con tí á. Rồi gần tới rồi, gần tới rồi. Chín, 8 à? Chó giỏi. Rồi đi qua cầu khỉ nha các bạn. Thử thách, thử thách. Nguy hiểm quá, nguy hiểm quá. Sợ quá đi. Dưới sông một chiếc vợ lái đang tiến dần dần trở lại đây. Nhiều phương tiện tấn công. Rồi. Về miền Tây đặc sản cầu khỉ nha mấy bạn. Rồi, thấy qua quãng đường đi câu cá thật là gian nan quá mà. Rồi, ông này ông vặt bụi chuối nhà của ông. Ê, cái này làm gì ăn? bóp gỏi ăn.
Chà bá luôn nè. Chị Mương sao qua cầu được không? Không được chơi. Chị Mương mà đây chắc sập cây cầu luôn quá. Bây giờ mình phải nhảy xuống tắm phát rồi lên đúng không Tái Cá? Không. Đoạn này thì cái vỏ này muốn qua đây phải rinh qua mấy bạn, kéo qua. Năm ngoái thì anh em về chơi là cái đoạn này là đẩy qua nhẹ nhàng thôi, năm nay kéo qua hơi vắt một tí. Rồi. Nè, mấy anh chị em phụ nữ xuống Mấy chị thuyền đi đi. đi chị. Ủa, mình dỡ mấy cái lúa. Mấy ca đâu xuống đi con. Mỹ Quyên chèo đi Mỹ Quyên. Ai xuống này ngồi yên Đâu có nha. biết chèo đâu. Đợt rồi đi ra đây với chú Khanh với chú Khả. Là chú xuồng. Bây giờ nói em đẩy. Hai chị hai. Trong khi bỏ dép là đi ra ngồi xịn luôn dép bỏ. Bỏ dép ra đi. Chị cha nó cho. Cuốn ơi. Rồi một đội đi dưới ruộng, một đội đi trên thuyền. Cái đoạn thì sình, cái đoạn ấy năm nay nước nổi ở dòng riềng Kiên Giang vẫn chưa về nha các bạn, nước nhỏ lắm. So với năm ngoái đi là giờ này là rất là nhỏ luôn. Chiến hạm này mạnh quá. Bước chân ra ruộng các bạn, sình lầy rất là vui. Rồi bây giờ anh em đang ra dỡ dến nha các bạn, coi thử có dính cá gì không. Nét đẹp đồng quê, anh em ra lội ruộng chơi tắm luôn. Rồi bây giờ chúng ta hãy đón xem thử là cái dến này đặt từ tối hôm qua tới giờ thì có cá không nha. Nhiều lắm anh em ơi. Cái sau đây còn cái sau nữa. Còn cái sau nữa, còn cái sau nữa. Rồi quá trời luôn. Có gì chụp lại không chứ không nó nhảy ra hết. Ha nè. Anh em trên đường ra ngoài mấy cái bờ bao ngoài kia để bắt cá, cua và ếch nha các bạn. Đặc biệt là đi săn chuột. Mùa này ở đây nước mới nổi thôi, sơ sơ thôi, chưa về nhiều. Tuy là giờ đang đỉnh triều ở trên phía An Giang nhưng mà phía dưới hạ nguồn thì nước còn nhỏ lắm. So với năm ngoái mình đi thì rất là nhỏ. Anh em vẫn đang đi ra, tiến thẳng ra ngoài phía ngoài bờ ruộng ngoài kia. Người thì đi thuyền, người thì đi bộ, đường rất là lún lầy. Vậy là có chào cho. Con lên bờ đi đi. Rồi con gái dông riềng gì mà đi té lên té xuống gì. Nguyên quán dông riềng mà đi té lên té xuống vậy. Rồi xong rồi về quê học tập thêm một lớp đi bờ ruộng nữa rồi. Rồi bây giờ anh em sẽ dỡ cái dến thứ hai nha các bạn. Mở dép mình hiện ra. Coi thử cái dến thứ hai thì anh em có may mắn gì không nha. Có vẻ cá nhiều hơn lúc nãy đó. Là nhiều hơn nãy à. Nhiều hơn ha. Ủa cái này cá nhiều á. Là nhiều hơn nãy luôn á. Để quá giờ. Rồi biết chiều này có ăn không hay đói đây. Miền Tây Trù Phú. Dạ. Ủa, ui. Wow. Cá quá trời luôn các bạn ơi. Còn nhóc luôn nè. Đúng rồi, còn nữa này. Thôi được. Bỏ vô đi. Bỏ đi thuyền đi. Để chìm thuyền cái là ăn mặt. Yeah, quá trời quá đất luôn. Lấy ca ơi là lấy ca. Gì đâu mà tát mà bắt chuột. Thôi vô chế biến cái này đi, mình nhậu đi. Giờ 500 anh em đang tập trung để đi bắt chuột các bạn ạ. Đây sẽ là tiết mục chính của ngày hôm nay. Xem thử cá chuột hay là móm nha. Rồi, nhìn cái phái đoàn chèo xuồng thì tôi thấy không ổn rồi đó.
Ở phía đằng kia thì mây mù đang kéo rất các bạn ạ, rất là nhiều luôn. Và chúng tôi đang trên đường đi Săn Chuột. Anh em vẫn đang trên đường lội ra khu vực Săn Chuột nha các bạn. Những bờ ruộng này có mấy cái đường mấy anh đào để cho cá nó vô nên nó có những cái hầm các bạn đi hay bị sụp. Mọi người vẫn đang đi tìm hang chuột các bạn. Đang đi tìm hang chuột để tắt nước vô, đuổi chuột. Rồi bây giờ thấy hang nha các bạn. Thấy hang chuột rồi. Một cái hang rất là to. Anh em đang bắt đầu mở miệng hang để đổ nước vô. Nè ông đi đắt chấm mấy cái hang chưa? Chấm gì? Cho nó bùng ra, mình đắt nó bùng nó chạy mình chụp chứ. Rồi nước Cái này thì anh Tám đang anh Chín đang tắt nước. Tắt của hang chuột nữa các bạn. Chín đang tắt nước nữa các bạn. Tắt cái hang chuột. Bên này Diễm Hương cũng đang tắt nước luôn. Không biết đúng cửa hàng nó chưa. Bẻ cây đi. Dạ. Cái hang chà bá lúc nào có con kia nó bắt cá ăn rồi. Cá này nhớ ơi. Hai bên đây cao hơn. Đi ra dưới cái sông. Còn em đây nè. Câu. Thái được một tiêu treo rồi cậu đi ra cái này coi. Chúng đang tắt nước cá, tắt vào hang chuột. Cái gốc mà nữa có nè thấy không? Cái dấu nó nè. Nhưng mà ông người cao su cái này hết bắt nó rồi. Cái lọn này mình không có thấy đâu. Cái hang nó đây nè. Có hang nó nha Khoa. Nhưng mà phải đào trên đổ gì mới xuống có được. Không khí đang rất là căng thẳng, ai cũng gần như là nín thở theo con chuột ở trong hang đó các bạn. Đây là con chuột bằng ngón tay chạy ra một cái ha. Có là thấy chạy mà. Là cả nhóm chạy vô khui bia uống luôn. Mà có cái hang nào mà nó bịch ở dưới nước bịch mày thảm ra còn mà chưa một hang cái trên thôi. Có con chuột. Diễm Hương ơi, cái cây sắt kia gớm quá Diễm Hương ơi. Hang nào mà gặp cái nước mà nó bịch nước là chậm hết. Ở đây thì Diễm Hương đang bịt mấy cái lỗ hang khác lại. Diễm Hương đi bịt mấy hang nước. Hang nào có đổ nước này nó rút ra hết thì mà nó chạy đó. Thôi, bây giờ là mình không tìm thấy chuột nên là giờ lắp lại cái lỗ lại cho bờ nó kín nha mấy bạn. Anh em đang chạy về vì trời đang bắt đầu làm mưa rồi. Wow. Không đi đường này hả? Mưa tối trời luôn kìa. Đường đó bên đó có cái mã không? Rồi phía đằng kia đang mưa nha các bạn. Anh em đang lo chạy vô này không biết thoát được cơn mưa ngày hôm nay không. Anh em đang nhanh chóng di chuyển nha các bạn. Mưa to lắm luôn á, nghe tiếng động rầm trời luôn nè. Nghe tiếng to lắm, mưa to. Chắc không thoát được rồi. Thất bại trong việc đào chuột và gặp mưa nên chạy về rồi. Rồi mưa tới rồi nha anh em ơi, mưa rồi. Chắc chuyến này không thoát được cơn mưa này rồi. Mưa ngoài đồng thì to lắm. Chúng ta sẽ cùng nhau tắm mưa, trải nghiệm tắm mưa ở mùa nước nổi miền Tây nha. Đi, trứng vịt kia. Rồi, trứng vịt đồng các bạn. Diễm Hương nhặt đi.
Rồi rất là vô nướng đất sét Diễm Hương nhỉ. Rồi chim đồng nha. Rồi người theo chúng ta té rồi. Em chụp gì đó, ếch hay chụp gì đó. Đường này trơn trật nha mấy bạn, không có dễ đi đâu. Wow, đang vịt kìa, vịt đồng. Bên này hai bạn trẻ đi bộ dưới trời mưa. Rồi thay vì đi Sapa đắp bùn thì người em của chúng ta đã chơi luôn là tắm bùn tại chỗ ruộng nha. Team của chúng tôi chia ra 3 đường. Thì một đường là đi ruộng bên này, đường đi ruộng bên kia và một đường là đi xuồng về. Trời mưa các bạn, kiến nó động này, nó làm cho những mô đất này đi, chúng tôi đi bị nó cắn quá trời luôn, cắn có bằng ngứa nha các bạn, vừa đau vừa ngứa, khó chịu lắm. Trời mưa rất là to các bạn, chúng tôi đang di chuyển trở về. Rồi chiến lợi phẩm là một buồng chuối. Trời mưa trơn trật nha các bạn. Lối chạy sinh tồn trời mưa, chặt bè lá chuối các bạn. Rồi. Cầu khỉ trời mưa trơn trật nha. Chân nãy đi dặm sình giờ nó trơn quá các bạn. Anh Chín đi trước, tôi đi sau. Anh Chín dân dông riền gì mà sao mà rung dữ anh Chín? Rồi, thực sự là cái chân tôi giờ nó ướt rồi nha các bạn, nãy nó dặm sình á. Thấy không? Sình quá trời luôn này, tôi thấy tôi nghi là tôi té. Rồi anh Chín qua tới nơi rồi mà tôi còn ở bên này các bạn. Đẹp quá bạn ơi. Rồi đi qua luôn em ơi. Rồi, về thôi. Đường quá mấy bạn. Đường trơn trật à. Mưa to quá mấy bạn ơi. Cây chanh nha, một cây chanh rất là dễ thương ở bên sau vườn nha. Bữa nào làm món gà hấp chanh anh nhở? Lá chanh quá trời quá đất luôn Chín. Mới mua gà hấp rượu chấm món lá chanh. À gà hấp rượu. Mới làm món mới gà hấp rượu. Rồi, làm nghĩ đó, anh nghĩ là em 10 món luôn đi. Rồi ok. Dạ. Rất là vui khi về miền Tây lội nước nổi mà còn được tắm mưa nữa các bạn. Mưa to lắm nha. Cái mặt ao nhà mình nè. Các bạn thấy không? Giờ mưa to lắm luôn á. Vậy là thử thách ngày hôm nay đi đào bắt ít nhất một em chuột đã thất bại nha. Ngày mai chúng tôi sẽ có một thử thách mới. Các bạn hãy đón xem Phượt TV để xem thử thách của chúng ta là gì. Không xa đũa đây. Cảm ơn em Diễm Hương. Đũa trắng. Rồi quá ngon. Hai chị đang làm cá nha các bạn. Cá ngon quá. Con này mà chiên bột ngon hả chị? Không là dễ chết nào được. Cái này nó cua, chạy đó mà họ cua mà tát mà nổ nửa tô. Đội hình đi tắm sông. Vô.
Diễm Hương đang hái rau á các bạn, làm rau nha. Trời mưa to nha các bạn. Diễm Hương đang hái rau diếp cá này. Diếp cá là món gì Diễm Hương? Dạ chiên cá mình quấn diếp cá. Để cá chân bột anh quấn vô các bạn. Rồi bây giờ anh em đang ra ngoài này tắm mưa này, tạo quá đi. Rồi trời mưa to, anh em ra tắm mưa nha. Về quê tắm mưa quá vui luôn. Tắm mưa, tắm đọt dừa nè, lá dừa nè. Rồi mấy chị em đang khều dừa kìa. Dừa rất là sai trái nha các bạn. Dừa này chắc uống rất là ngon nè. Mấy chị em đang khều dừa trời mưa quá trời hoạt động luôn. Thơm mùi khói bếp, trên bếp là đang thịt trâu hầm nữa các bạn. Cái gì thì 220 còn con nít 400. Những Cái này chở nó bán cả triệu bạc. một xung. Mắc lắm, cắn không mấy trăm ngàn chắc được mấy khúc. Đây chị Chính đang kho xào cái rắn hầm xả nha các bạn. Hổ hành nha. Đây là lòng bò mình gì đó. Đây là lòng trâu chứ. Trâu với bò. Lòng trâu luộc xả. Trời ơi, về miền Tây vậy đỉnh này. Chơi. Phi lên nó rồi cái đầu lấy ra mình bắt nước sôi này thả vô nấu thì ăn nó không tanh. Dạ. Để cho nó xanh chút thôi chị. Nấu vậy nó không tanh thôi. Dạ, bếp củi, nghe mùi củi là thấy thơm rồi chị Chính. Để Nước rồi thấm nước vô rửa lấy gì cả hết. Cua mà ốc cua đã ngày mai chứ. Rồi đang sơ chế đang mướp rồi. Trời ơi, giọng nó sáng rồi nó róc quá. Từ từ đây Diễm Hương đang làm xả. Cá lòng tông lát nữa là món chiên bột nha các bạn. Sau đó mình cuốn với lá rau vườn, ngon quá. nó lấy cắt lồi đó. Nhiều lỗ ra lắm, cắt lồi đó. Đổ vô nấu gắn. Bỏ xả vô. Diễm Hương múc giùm cho bác Chính miếng nước thôi Diễm Hương.